Xung đột Nga-Ukraine tiếp tục diễn biến nảy lửa. Lực lượng Nga ngày qua đã đẩy mạnh tấn công ở nhiều hướng. Đáng chú ý trong đó là vụ nã tên lửa nhằm vào trung tâm tình báo điện tử của Ukraine gần thủ đô Kiev và trung tâm hoạt động đặc biệt của phương Tây ở miền Tây. Trong khi đó, Ukraine phủ nhận nhóm lính đánh thuê Wagner của Nga đã áp sát thành phố Bakhmut, tỉnh Donetsk. Không chỉ Bakhmut, các thị trấn lân cận thành phố này hiện chỉ còn đống đổ nát sau những cuộc giao tranh khốc liệt, trong đó có Vuhledar, nơi mọi thứ đều bị đánh bom. Liên quan đến bán đảo Crimea, địa điểm được đánh giá là sẽ trở thành tâm điểm của cuộc xung đột trong năm thứ hai. Mới đây, một trung tướng Mỹ đã vạch ra kế hoạch giúp Ukraine giành lại vùng lãnh thổ này. Ở một diễn biến khác, Belarus tăng cường tuần tra biên giới với Ukraine sau khi máy bay Nga tại một căn cứ quân sự ở nước này bị tấn công. Trong khi đó, thành phố biên giới Nga cũng vừa phát hiện xác của 3 UAV lạ. Một số tin tức khác về xung đột, chuyên gia Mỹ đánh giá cao sức mạnh tàu ngầm của Nga, liệu phương tiện này có được sử dụng cho cuộc chiến Ukraine hay không? Truyền thông Đức đưa tin phương Tây đưa tối hậu thư cho Ukraine về đàm phán với Nga. Các thông tin nổi bật khác trên thế giới, Brazil cho phép 2 tàu chiến Iran cập cảng bất chấp áp lực từ Mỹ. Lốc xoáy càn quét 3 bang nước Mỹ gây mất điện trên diện rộng. Giá các món hải sản ở Nhật Bản tăng vọt. Tiền đạo Argentina Lionel Messi xúc động khi nhận giải thưởng FIFA The Best 2022. Tham gia trận chiến bột mì vui nhộn ở Hy Lạp. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy cùng ngắm nhìn những dải cực quang đẹp mê hồn trên bầu trời đêm nước Anh. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 28 tháng 2. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 28 tháng 2 mở đầu với những cập nhật về tình hình xung đột Đông Âu. Thưa quý vị, trong diễn biến mới đây, các lực lượng Nga đã thực hiện cuộc tấn công nhắm vào trung tâm tình báo điện tử của quân đội Ukraine gần thủ đô Kiev. Thông tin được hãng thông tấn TASS dẫn bản cập nhật do người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenkov đăng trên Telegram. Theo ông Konashenkov, các tên lửa Nga cũng được phóng đi hướng về trung tâm hoạt động đặc biệt của phương Tây, nằm gần thành phố Khmelnytsky ở phía tây Ukraine. Trên chiến trường miền Đông, lực lượng Nga tiếp tục tiến công theo hướng Donetsk, vô hiệu hóa hơn 250 binh sĩ Ukraine cùng hàng chục thiết bị quân sự, trong đó có 2 xe tăng. Bộ Quốc phòng Nga cũng tuyên bố họ đã phá hủy một kho đạn dược gần Bakhmut và một trạm radar phản pháo ANTPQ-37 do Mỹ sản xuất. Trong khi đó, ở hướng Kupiansk và Krasnolimansky, quân đội Nga cho biết họ khiến lần lượt 70 và 140 binh sĩ đối phương thiệt mạng hoặc bị thương. Còn trên các chiến tuyến Nam Donetsk, Zaporizhia và Kherson, Ukraine cũng tổn thất 95 đến 60 nhân lực. Trong bản cập nhật trước đó một ngày, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố bắn hạ 6 nhóm trinh sát Ukraine ở Kharkiv và phá hủy một máy bay trực thăng của đối phương gần làng Golubovka. Hiện Kiev chưa phản hồi về những số liệu mà Nga đưa ra. Trong khi đó, quân đội Ukraine tiếp tục bác bỏ tuyên bố của nhóm lính đánh thuê Wagner về việc tiến gần hơn đến thành trì Bakhmut. Một người lính Ukraine đã đăng tải đoạn video cho thấy các trận chiến ở thành phố này vẫn diễn ra ác liệt. Đoạn clip do các binh sĩ của đơn vị có tên Omber Kolomny Yas 93 thuộc lực lượng vũ trang Ukraine đăng tải vào ngày 26 tháng 2. Đoạn phim ghi lại cảnh các binh sĩ Ukraine đấu súng với quân đội Nga. Hiện Reuters chưa thể xác minh được video này chính xác được quay vào thời điểm nào. Cùng ngày, chính quyền Kiev cũng đã bác bỏ tuyên bố của Nga về việc chiếm thêm được vùng lãnh thổ ngoại ô Bakhmut. Ukraine cho biết Nga đã ồ ạt tiến quân về thành phố phía đông nhưng đã bị chặn lại. Trong khi đó, ông chủ tập đoàn quân sự tư nhân Wagner, Yevgeny Prigozhin cho biết nhóm lính đánh thuê đã giành được quyền kiểm soát làng Yahidne ở phía tây Bakhmut. Ông Prigozhin cũng đăng tải hình ảnh cho thấy lính Wagner đứng cạnh một tấm biển đánh dấu lối vào ngôi làng. Sky News gần đây đã đưa tin về tình hình thị trấn Vuhledar gần thành phố Bakhmut. Đây là một trong những chiến trường khốc liệt nhất ở miền đông Ukraine hiện tại khi các binh sĩ của Ukraine phải nỗ lực duy trì mạng sống trong những tòa nhà đã bị phá hủy do những đợt tấn công của Nga. Các phóng viên đã đi dọc theo các con đường lầy lội. Họ cho biết lực lượng Ukraine vẫn đang kiểm soát được thị trấn, nhưng các đợt tấn công của Nga vẫn dồn dập mỗi ngày. Một binh sĩ Ukraine đã hộ tống các phóng viên đi xung quanh thị trấn trong khi Nga vẫn đang pháo kích. Nhóm phóng viên cũng được đưa đến tiền tuyến và được dặn dò phải cẩn trọng.
Đại diện nhóm nói rằng chúng tôi phải di chuyển thật nhanh và đi rích rắc qua những chỗ đã bị phá hủy. Theo các phóng viên, âm thanh của làn đạn pháo thực sự rất kinh khủng. Voleda đã bị tàn phá nặng nề. Nơi này trước đây có khoảng 15.000 dân sinh sống. Họ đã di tản đi khắp nơi khi cuộc chiến leo thang. Thị trấn không còn bất kỳ cơ sở dịch vụ nào hoạt động. Do đó, binh sĩ Ukraine và những người dân còn bám trụ lại phải tích trữ nước mưa để uống. Mọi người thường ở gần để bảo vệ nhau. Khi các cuộc giao tranh ở miền đông Ukraine vẫn liên tục tăng nhiệt, có nhận định cho rằng bán đảo Crimea sẽ là tâm điểm của cuộc xung đột trong năm thứ hai. Gần đây nhất, Tổng thống Zelensky đã tuyên bố Ukraine đang chuẩn bị tấn công vùng lãnh thổ này. Vừa qua, Newsweek dẫn lời một trung tướng Mỹ đã nghỉ hưu chỉ ra cách giúp Kiev lấy lại bán đảo. Theo vị này, Ukraine có thể thực hiện các chiến thuật tấn công tầm xa vào Crimea để khiến lực lượng Nga không thể duy trì tuyến phòng thủ. Trên Twitter, cựu chỉ huy quân đội Mỹ tại châu Âu, ông Ben Hodges khẳng định lực lượng Kiev cần phải cô lập bán đảo Crimea bằng cách sử dụng các cuộc tấn công chính xác tầm xa. Ông Hodges viết, Nga đã sáp nhập bán đảo Crimea một cách bất hợp pháp vào năm 2014. Hạm đội Biển Đen của Nga đang đóng quân ở thành phố cảng Sevastopol. Để đẩy hạm đội này ra khỏi Crimea, Ukraine có thể tấn công tầm xa mỗi ngày từ căn cứ Saki. Căn cứ không quân Saki của Ukraine nằm ở bờ Tây bán đảo, thường xuyên trở thành mục tiêu tấn công của Nga kể từ tháng 8 năm 2022. Theo ông Hodges, quân đội Kiev không được phép để Nga xây dựng các lực lượng mà từ đó có thể tấn công ngược lại vào Ukraine, kể cả bằng máy bay không người lái. Trước đó, vào ngày 25 tháng 1, một quan chức cấp cao của Mỹ đã tuyên bố rằng Crimea là của Ukraine. Tổng thống Zelensky cũng nhiều lần khẳng định Ukraine bằng mọi giá sẽ lấy lại bán đảo. Hiện nay, không chỉ trên các mặt trận tiền tuyến mà còn tại các khu vực biên giới của Ukraine giáp với Nga và cả Belarus, quốc gia đồng minh thân cận của Điện Kremlin, cũng đang gia tăng căng thẳng. Mới đây, Radio Liberty đưa tin Belarus đã tăng cường tuần tra dọc theo biên giới với Ukraine sau khi một phi cơ chiến đấu và một máy bay quân sự của Nga đặt tại căn cứ Belarus bất ngờ bị tấn công vào rạng sáng ngày 26 tháng 2. Đồng thời, nước này cũng gia tăng các hoạt động an ninh dọc theo biên giới với Litva và Ba Lan. Một tài xế người Belarus nói với Radio Liberty rằng, thông thường các lực lượng biên phòng chỉ kiểm tra hộ chiếu của chúng tôi, nhưng gần đây khi tôi vận chuyển thiết bị trong xe, họ đã kiểm tra kỹ từng thứ một. Đây là điều mà tôi chưa từng thấy trong một năm nay. Các báo cáo về việc Belarus tăng cường hoạt động tuần tra biên giới xuất hiện sau khi nhóm Belarusian Horizon cho biết căn cứ quân sự của Belarus gần biên giới bị tấn công, các vật thể lạ đã nhắm vào hai máy bay quân sự của Nga. Kể từ khi Nga thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Belarus đã nổi lên như một đồng minh vững chắc của Nga. Phóng viên Hanna Lyubakova, cộng tác viên của Hội đồng Đại Tây Dương nhận định rằng vụ tấn công bất ngờ đã khiến cho các chỉ huy quân sự Nga nghi ngờ liệu quân đội Minsk có đủ khả năng bảo vệ các vũ khí của Nga. Hiện phía Belarus và Nga chưa đưa ra phản hồi về thông tin trên. Trong khi đó, thành phố Belgorod của Nga nằm sát biên giới với Ukraine mới đây đã phát hiện xác của 3 máy bay không người lái, không có thiệt hại nào được ghi nhận liên quan đến những thiết bị này. Thị trưởng Belgorod Valentin Demidov công bố thông tin trên với truyền thông hôm 27 tháng 2, song không cung cấp chi tiết về nguồn gốc của các UAV. Theo vị quan chức, một trong số những UAV này đã đâm vào cửa sổ của một khu dân cư. Những người trong khu nhà sau đó nhanh chóng được sơ tán đến nơi an toàn, trong khi lực lượng an ninh kiểm tra hiện trường. Thành phố Belgorod nằm bên sông Siversky Donetsk, cách biên giới với Ukraine khoảng 40 km về phía bắc. Truyền thông nhà nước Nga hồi đầu tháng đưa tin, Tổng thống Putin đã chỉ đạo Bộ Quốc phòng tập trung triển khai biện pháp ngăn chặn các cuộc pháo kích vào Belgorod. Thời gian qua, Nga đã nã pháo tấn công vùng Đông Bắc Ukraine giáp với nước này, trong khi nhiều khu vực biên giới Nga cũng bị pháo kích. Ukraine cho đến nay không phủ nhận hay xác nhận đứng sau những vụ tấn công này. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Chia sẻ với Newsweek gần đây, một chuyên gia quân sự cho biết Nga sắp hoàn thành kế hoạch hạt nhân cho lực lượng hải quân vốn đã kéo dài nhiều năm. Đầu tuần này, chủ tịch của tập đoàn đóng tàu Shemad lớn nhất ở Nga, ông Alexei Rakhmanov, đã tuyên bố sẽ cung cấp thêm 2 tàu ngầm hạt nhân mới cho hải quân. 2 chiếc tàu ngầm có tên là Alexander 3 và Krasnoyarsk. Ông Rakhmanov nói với truyền thông Nga rằng, Shemad đã bắt kịp đường đua. Chúng tôi có thể cung cấp cho bên đặt hàng 1 hoặc 2 tàu ngầm hạt nhân mỗi năm. Hãng thông tấn TASS từng đưa tin, Tổng thống Putin đã tham gia buổi lễ hạ thủy của tàu ngầm Alexander 3 vào ngày 29 tháng 12 năm 2022. Đây là tàu ngầm có khả năng mang theo 16 tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Bộ Quốc phòng Nga cũng đã xác nhận các tàu ngầm mới của Hải quân sẽ được thử nghiệm vào tháng 6 năm nay.
Ở phía Hải quân Mỹ, họ sở hữu các tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa đạn đạo và có khả năng tàng hình. Mỹ hiện có 14 chiếc tàu ngầm hạt nhân thuộc hạm đội Ohio. Mỗi chiếc có thể mang được 20 tên lửa đạn đạo với nhiều đầu đạn nhắm mục tiêu độc lập. Hải quân Mỹ gọi các tên lửa này là Trident 2D5, có tầm bắn xa và chính xác hơn các dòng tên lửa cũ. Hải quân Mỹ cho biết thiết kế của tàu ngầm hạt nhân lớp Ohio cho phép chúng có thể hoạt động trong 15 năm. Trong bài phát biểu thường niên hồi đầu tuần, Tổng thống Putin tuyên bố Nga sẽ tạm đình chỉ tham gia hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START. Ông Putin cũng cho rằng Moscow phải tính đến khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân của các nước NATO như Pháp, Anh và Mỹ. Tuy nhiên, các tuyên bố của ông Putin đã bị cựu quan chức ngoại giao Nga chỉ trích và cho rằng đó chỉ là trò lừa bịp, vì ông Putin không bao giờ có kế hoạch sử dụng chiến tranh hạt nhân cho cuộc xung đột Ukraine. Nhà nghiên cứu của Trung tâm Phân tích Hải quân CNA ở Mỹ, Jeffrey Edmond nói với Newsweek rằng hai tàu ngầm hạt nhân mới của Nga đã được nghiên cứu trong nhiều năm và chúng không liên quan đến vụ đình chỉ hiệp ước New START. Ông Edmond cho biết, có nhiều ý kiến khẳng định về sức mạnh rất lớn của Hải quân Nga và tôi đồng ý với điều đó. Các tàu ngầm của họ có sức mạnh thực sự và chúng chưa được sử dụng hết cho cuộc chiến ở Ukraine. Ông Edmond thừa nhận, mình không phải là chuyên gia về hạm đội Ohio của Mỹ, nhưng ông khẳng định các tàu ngầm của Nga có thể là đối thủ ngang hàng với Mỹ nếu chiến đấu ở dưới biển. Khi được hỏi liệu tàu ngầm có trở thành thứ vũ khí phổ biến trong năm thứ hai của cuộc chiến Ukraine hay không, ông Edmonds khẳng định rằng khả năng này khó xảy ra trừ khi xung đột leo thang đến mức không còn có thể lường trước được nó sẽ kéo dài bao lâu. Trong bối cảnh xung đột tiếp tục diễn biến phức tạp và gia tăng nguy cơ lan rộng, thì phương Tây mới đây đã đưa ra thời hạn chót cho Ukraine để hoàn thành mục tiêu lấy lại các vùng lãnh thổ hiện do Nga kiểm soát. Nếu không, nước này buộc phải ngồi vào bàn đàm phán với Moscow. Thông tin được tờ Bild của Đức trích dẫn các nguồn tin ở Washington và Berlin cho biết. Theo Bild, thông qua việc cung cấp các vũ khí mới, Mỹ và các đồng minh muốn thúc đẩy Ukraine thực hiện các cuộc phản công và có thể giành lại quyền kiểm soát mọi khu vực đã mất vào mùa thu này. Tờ báo nêu rõ, nếu thất bại, Kiev phải đối mặt với áp lực ngày càng gia tăng trong việc nối lại đàm phán với Moscow. Hiện phương Tây Ukraine chưa phản hồi về thông tin trên. Trước đó, Wall Street Journal đưa tin, các quốc gia NATO là Đức, Anh, Pháp được cho là đã đưa ra các đề xuất đảm bảo an ninh với Ukraine, mặc dù nước này không phải là thành viên khối, nhằm mở đường cho tiến trình hòa đàm giữa Nga và Ukraine trong năm nay. Thông tin này đã bị người phát ngôn chính phủ Đức bác bỏ. Bild đồng thời dẫn nhận định của ông Norbert Rögen, người từng đứng đầu Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Đức. Châu Âu và Mỹ không thể hào phóng cung cấp cho Ukraine những đảm bảo an ninh giống như đối với một thành viên NATO vào lúc này. Tiến trình hòa đàm Nga-Ukraine gần như bế tắc sau vòng đàm phán cuối cùng tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ vào tháng 3 năm ngoái, sau khi Moscow tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine hồi tháng 9. Tổng thống Zelensky đã ký sắc lệnh chặn mọi khả năng đàm phán với Nga nếu người đồng cấp Putin còn tại vị. Chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý khác trên thế giới, Reuters đưa tin hai tàu chiến của Iran mới đây đã cập cảng Rio de Janeiro của Brazil theo sự cho phép của chính quyền Tổng thống nước này Luiz Inácio Lula da Silva, bất chấp áp lực từ Mỹ. Thông tin được chính quyền địa phương xác nhận. Video do Reuters đăng tải cho thấy các tàu chiến Aris Makran và Aris Dena của Iran đang neo đậu trước pháo đài Copacabana, một căn cứ quân sự ở cuối bờ biển phía nam của thành phố Rio de Janeiro. Reuters hồi đầu tháng từng cho biết Brazil đã khuất phục trước những áp lực của Mỹ và từ chối cho phép các tàu chiến Iran cập cảng vào cuối tháng 1. Quyết định được Tổng thống Lula của Brazil đưa ra khi ông bay đến Washington và gặp gỡ trực tiếp người đồng cấp Mỹ Joe Biden. Tuy nhiên, sau chuyến thăm của ông Lula, chính phủ Brazil lại đảo ngược quyết định. Theo tuyên bố của Phó Tham mưu trưởng Hải quân Brazil, ông Carlos Eduardo Hora Aranha, các tàu của Iran được phép cập cảng Rio trong khoảng thời gian từ ngày 26 tháng 2 đến ngày 4 tháng 3. Hiện Đại sứ quán Mỹ tại Brasilia chưa phản hồi yêu cầu bình luận. Trước đó, trong cuộc họp báo hồi giữa tháng này, Đại sứ quán Mỹ tại Brasilia, Elizabeth Berkley, từng kêu gọi Brazil không cho phép các tàu Iran cập cảng. Reuters nhận định sự hiện diện của các tàu chiến Iran ở ngoài khơi Brazil sẽ khiến Mỹ không hài lòng trong bối cảnh Washington đang tìm cách xây dựng mối quan hệ chặt chẽ hơn với chính quyền ông Lula, người nhậm chức Tổng thống Brazil hồi đầu tháng 1. Ngoại giao với Iran luôn là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chiến lược của ông Lula nhằm củng cố vị thế của Brazil trên trường quốc tế. Trong các nhiệm kỳ Tổng thống trước đó, ông Lula từng tới Tehran hồi 2010 để gặp Tổng thống Iran, khi đó là Mahmoud Ahmadinejad, trong nỗ lực làm trung gian cho một thỏa thuận hạt nhân giữa quốc gia Trung Đông này với Mỹ.
Ở Mỹ hôm 27 tháng 2, Tổng thống Joe Biden đã tham dự sự kiện kỷ niệm tháng lịch sử người Mỹ gốc Phi. Tại đây, ông Biden đã ca ngợi sự đóng góp của cộng đồng người da đen cho nước Mỹ. Tham dự lễ kỷ niệm tháng lịch sử người Mỹ gốc Phi luôn là điều mà các đời Tổng thống Mỹ của cả hai đảng Cộng hòa và Dân chủ đều thực hiện hàng năm. Tổng thống Biden phát biểu rằng người Mỹ gốc Phi là một phần quan trọng trong lịch sử của nước Mỹ. Người Mỹ cần phải biết cả những điều tốt, điều xấu, sự thật và chúng ta đang là ai trong cùng một quốc gia. Phát biểu của Tổng thống Biden được đưa ra trong thời điểm một số đảng viên Cộng hòa bảo thủ, có cả ngôi sao đang lên Ron DeSantis, thống đốc bang Florida, đang kêu gọi thay đổi cách dạy về lịch sử của người da đen tại các trường học ở Mỹ. Florida là một trong 18 tiểu bang trong những năm gần đây đã cấm giảng dạy lý thuyết phân biệt chủng tộc. Tuần trước, ông Biden đã gặp gia đình của cậu bé người da đen tên Matthew năm 1995. Khi đó, cậu bé chỉ mới 14 tuổi và bị sát hại dã man, từ đó đã làm dấy lên các phong trào nhân quyền ở Mỹ. Theo Cục Điều tra Dân số Hoa Kỳ, có khoảng 50 triệu người Mỹ, tương đương với 15% dân số cả nước, được xác định là người da đen đơn độc hay thuộc chủng tộc khác vào năm 2021. Các đời Tổng thống trước thường nhân dịp kỷ niệm này để nói về những điều mà họ chưa thực hiện được cho người Mỹ gốc Phi. Năm 1986, cựu Tổng thống Ronald Reagan đã tuyên bố rằng không ai có thể hiểu được hoàn toàn tính cách của người Mỹ, cho đến khi họ biết được lịch sử của người da đen ở nước Mỹ này. Ông Reagan khẳng định nhiều người Mỹ đã đấu tranh để được công nhận quyền hiến định cho tất cả. Phát biểu tại Điện Élysée hôm 27 tháng 2, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết sự hiện diện của quân đội Pháp ở châu Phi sẽ giảm xuống đáng kể. Ông Macron cũng phủ nhận việc các thuộc địa cũ của Pháp ở châu Phi đang ngày càng có xu hướng chống lại chính quyền Paris. Trước khi lên đường công du đến một số nước châu Phi trong tuần này, ông Macron nói sẽ có sự thay đổi trong vài tháng tới. Số lượng binh sĩ Pháp đóng tại lãnh thổ của các đối tác châu Phi sẽ giảm xuống khá nhiều. Ông Macron dự kiến sẽ đến thăm Gabon, Angola và Cộng hòa Congo. Theo ông Macron, sự thay đổi này không đồng nghĩa với việc Pháp rút quân. Quân đội Paris vẫn sẽ giữ sự hiện diện ở lục địa đen. Chuyến thăm châu Phi của ông Macron diễn ra chỉ một tuần sau khi quân đội Pháp chính thức rút quân hoàn toàn khỏi Burkina Faso. Điều này cũng diễn ra tương tự ở Mali vào năm ngoái, khi nước này bắt đầu hợp tác quân sự sâu rộng hơn với Liên bang Nga. Cùng chuyển qua các tin tức xã hội, văn hóa, thể thao nổi bật trên thế giới. Theo Reuters, giá của các món hải sản tại Nhật Bản đang gia tăng. Nguyên nhân là do giá thành sản xuất cao và nguồn cung thiếu hụt. Tại hội chợ hải sản Shibuya, Tokyo, nơi quy tụ hơn 80 thương nhân từ nhiều vùng khắp nước Nhật để giới thiệu các món ăn ngon, giá một nửa con cua nướng đã tăng 25% lên 1.500 yên, tương đương 11 đô la Mỹ so với cùng kỳ năm ngoái. Trong khi đó, trứng cá hồi, cơm hải sản và hàu nướng cũng tăng từ 10 đến 20%. Giá các món hải sản có xu hướng tăng chủ yếu do tác động của giá nhiên liệu tăng, đẩy chi phí hoạt động của các tàu thuyền đánh bắt lên cao, kéo theo đó là chi phí đóng gói và vận chuyển. Sự suy giảm liên tục của nguồn cung hải sản, đặc biệt là một số mặt hàng truyền thống, cũng là nguyên nhân thúc đẩy giá cả tăng vọt. Theo truyền thông địa phương, nguồn cung cấp cá thu, một đặc sản của địa phương, đang trong tình trạng thiếu hụt chưa từng có trong các năm gần đây. Sản lượng khai thác ở các cảng lớn chỉ bằng 30% so với những năm trước. Theo Reuters, một số doanh nghiệp sẽ tăng giá mặt hàng cá thu đóng hộp lên 20% kể từ tháng 4 tới. Ở Mỹ mới đây, một loạt cơn lốc xoáy đã quét qua bang Oklahoma, Kansas và Illinois, khiến nhiều người bị thương và hàng chục nghìn hộ gia đình, cơ sở kinh doanh bị mất điện. Cơ quan khí tượng quốc gia Mỹ cho biết trong tối ngày 26 tháng 2, rạng sáng ngày 27 tháng 2, 7 cơn lốc xoáy đã đổ bộ vào Oklahoma, trong khi bang Kansas báo cáo 2 cơn lốc xoáy và bang Illinois là 4. Theo Reuters, 12 trường hợp bị thương được ghi nhận tại Norman, Oklahoma, sau khi lốc xoáy càn quét thành phố có 128.000 cư dân này. Nhiều ngôi nhà, cơ sở kinh doanh và trường học trong khu vực cũng bị hư hại. Thống kê trên toàn bang Oklahoma, khoảng 13.000 hộ gia đình, doanh nghiệp bị mất điện. Hiện báo cáo thiệt hại tại bang Kansas và Illinois chưa được công bố. Trong chiều ngày 27 tháng 2, Cơ quan khí tượng quốc gia Mỹ cảnh báo lốc xoáy có thể xảy ra ở các vùng của bang Indiana. Trước đó một ngày, khu vực đồng bằng, Trung Tây và Hồ lớn nước Mỹ đã trải qua một đợt lạnh giá bất thường. Cho đến nay, hơn 155.000 hộ gia đình, doanh nghiệp ở bang Michigan vẫn chưa có điện. Trong khi đó, các vụ cháy rừng tiếp tục hoành hành ở miền đông Cuba, cho đến nay đã bao trùm diện tích là 1.700 hectare, bất chấp các nỗ lực của các lực lượng chức năng địa phương.
Theo Reuters, đám cháy đã thiêu rụi những khu vực rộng lớn, gây thiệt hại nghiêm trọng cho các đồn điền trồng rừng, nông trại cà phê ở vùng núi Pirares de Mayari thuộc tỉnh Hongun, cách thủ đô Havana khoảng 800 km về phía đông. Hiện ngọn lửa đang hướng tới công viên quốc gia Mensura Piloto có diện tích gần 8.500 hectare. Lực lượng cứu hỏa cùng máy bay trực thăng của lực lượng phòng vệ đang tích cực làm việc để khống chế hỏa hoạn không vượt ra ngoài địa phận tỉnh Honguin sang tỉnh lân cận Santiago de Cuba. Trước đó, Cuba đã ghi nhận hơn 80 vụ cháy rừng. Pina del Rio và Artemisa ở phía Tây, Camagüey và Holguín ở miền Trung Đông nước này là những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nhất. Trong trận cầu kinh điển ở giải bóng đá vô địch Thổ Nhĩ Kỳ, người hâm mộ đã ném hàng nghìn con gấu bông và đồ chơi xuống sân để quyên góp cho những trẻ em bị ảnh hưởng từ thảm họa động đất kinh hoàng đã tước đi sinh mạng của hơn 50.000 người hồi đầu tháng 2. Trong trận đấu được chờ đợi ở Istanbul giữa chủ nhà Beşiktaş và Antalyaspor vào đúng 4 phút 17 giây, gợi nhớ lại khoảng thời gian 4 giờ 17 phút sáng ngày 6 tháng 2 khi trận động đất đầu tiên xảy ra ở miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ. Khán giả đã ném hàng nghìn con gấu bông xuống sân để ủng hộ và chia sẻ với những trẻ em bị ảnh hưởng. Trên khán đài, nhiều cổ động viên hô vang khẩu hiệu hướng về chính phủ khi cho rằng những người đứng đầu nhà nước đã phản ứng quá chậm đối với hai trận động đất đã làm chết hơn 50.000 người ở miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ và miền Bắc Syria. 3 tuần sau thảm họa động đất kinh hoàng khiến 1,5 triệu người rơi vào cảnh mất nhà cửa, sự phẫn nộ dành cho chính quyền Tổng thống Tayyip Erdogan đang tăng cao, nhất là khi cuộc bầu cử quốc hội và Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ sắp diễn ra. Trước đó, ông Erdogan đã đến thăm các khu vực bị động đất, hứa hẹn về kế hoạch tái thiết và trừng phạt những người làm xây dựng vi phạm các quy định an toàn. Nhưng chừng đó chưa đủ xoa dịu sự phẫn nộ trong đại đa số người dân. Tiếp tục những thông tin thể thao quốc tế, mới đây tiền đạo Lionel Messi của đội tuyển Argentina và câu lạc bộ Paris Saint-Germain đã nhận danh hiệu FIFA The Best, cầu thủ xuất sắc nhất năm 2022 của Liên đoàn bóng đá thế giới. Không ngoài dự đoán, với chức vô địch World Cup Qatar, M10 đã giành số phiếu áp đảo trong cuộc bình chọn cuối cùng. Lionel Messi, cầu thủ đã góp công lớn trong chức vô địch World Cup 2022 của đội tuyển Argentina, về nhất hạng mục cầu thủ nam xuất sắc nhất với số phiếu bầu cử áp đảo so với đồng đội Kylian Mbappé ở PSG và chân sút Karim Benzema ở Real Madrid. Cúp vàng World Cup là mục tiêu tôi đã theo đuổi trong suốt sự nghiệp của mình, chiếc cúp duy nhất và mơ ước lớn nhất. Tạ ơn Chúa khi tôi có những người đồng đội tuyệt vời để đạt đến những đỉnh cao trong sự nghiệp ở cả cấp câu lạc bộ và đội tuyển quốc gia. Tôi sẽ không bao giờ quên mùa giải vừa qua, nhất là khi nhìn vào danh hiệu FIFA The Best này. Một chiến thắng đậm cho đội tuyển Argentina tại lễ trao giải năm nay. Huấn luyện viên Albiceleste Lionel Scaloni được vinh danh là huấn luyện viên xuất sắc nhất năm, trong khi danh hiệu thủ môn hay nhất năm thuộc về Emiliano Martin. Người hâm mộ đội tuyển Argentina cũng được vinh danh là cổ động viên của năm. Chúng tôi là những nhà vô địch thế giới và tất nhiên thử thách phía trước sẽ lớn hơn rất nhiều, nhưng chúng tôi muốn như thế, cạnh tranh, nỗ lực và giành chiến thắng. Đội tuyển Anh, nhà vô địch Euro bóng đá nữ 2022, được vinh danh với giải thưởng dành cho huấn luyện viên Sarina Wiegman và thành thủ Marius. 4 tuyển thủ Anh, Beth Mead, Lucy Bronze, Ria Williamson và Keira West có mặt trong đội hình tiêu biểu. Trong khi Alexia Putellas của Tây Ban Nha, chủ nhân quả bóng vàng châu Âu, được vinh danh là cầu thủ nữ xuất sắc nhất. Trong mục tiêu bảo vệ chức vô địch thế giới ở kỳ World Cup tiếp theo, đội tuyển Argentina và huấn luyện viên Lionel Scaloni đã đạt được thỏa thuận để vị chiến lược gia 44 tuổi tiếp tục sát cánh cùng Albiceleste đến năm 2026. Liên đoàn bóng đá Argentina thông báo, huấn luyện viên trưởng đội tuyển quốc gia, ông Lionel Scaloni đã đồng ý gia hạn hợp đồng đến năm 2026 sau khi đã góp công lớn giúp Albiceleste vô địch kỳ FIFA World Cup 2022 ở Qatar. Trước đó, Scaloni đã cùng những vũ công tango giành chức vô địch Nam Mỹ Copa America 2021. Quyết định được đưa ra sau khi chiến lược gia 44 tuổi có cuộc thảo luận với Chủ tịch AFA Claudio Tapia tại Paris hồi đầu tuần này về mục tiêu và chiến lược của đội tuyển quốc gia trong giai đoạn tiếp theo, đặc biệt là chiến dịch World Cup 2026 diễn ra tại Mỹ, Canada và Mexico.
Scaloni cùng Chủ tịch Tapia và nhiều thành viên trong đội tuyển quốc gia Argentina đã đến Paris, Pháp để dự lễ trao giải thưởng FIFA The Best, nơi ông được vinh danh là huấn luyện viên của năm. Tiền đạo Lionel Messi và thủ thành Emile Martin cũng nhận giải thưởng cho cầu thủ nam và thủ môn nam xuất sắc nhất 2022. Mới đây, hàng nghìn người dân địa phương và du khách đến Hy Lạp đã có dịp hòa mình trong bầu không khí náo nhiệt của lễ hội thứ hai sạch. Trong đó, tâm điểm là trận chiến bột mì, nơi người tham gia thi ném bột mì vào nhau để tạo nên khung cảnh vô cùng ấn tượng. Bến cảng của thị trấn ven biển Galasidi, cách Athens khoảng 200 km về phía Tây, đã chứng kiến một khung cảnh náo nhiệt trong lễ hội thứ hai sạch truyền thống, khi người dân Hy Lạp đánh dấu sự kết thúc mùa lễ hội hóa trang và chuẩn bị bắt đầu mùa chay của Thiên Chúa Giáo. Hàng nghìn người tham gia hoạt động truyền thống, trận chiến bột mì. Họ mặc áo chống nước, đeo kính bảo hộ và lao mình vào những màn ném bột mì trộn màu đầy vui nhộn. Cảm giác thật tuyệt vời. Sau khi dịch bệnh qua đi, chúng tôi đến đây để thư giãn. Chúng tôi đã không thể tổ chức lễ hội trong suốt 2 năm qua và tất cả đều rất nhớ bầu không khí náo nhiệt này. Những người không tham gia vào cuộc chiến cũng có một vị trí quan sát an toàn để tận hưởng bầu không khí lễ hội. Thưa quý vị, cực quang, hiện tượng chùm ánh sáng hình vòng cung với nhiều màu sắc chuyển động trên nền trời đêm luôn là một trong những hiện tượng thiên văn độc đáo và đặc sắc. Mới đây, hình ảnh về cực quang đã được ghi nhận tại khu vực Norfolk, miền đông nước Anh. Đoạn video được một người dân ghi lại quá trình hình thành và thay đổi của dải cực quang xuất hiện tại thị trấn Swatham, miền đông nước Anh vào tối Chủ nhật vừa qua. Đoạn phim nhanh chóng thu hút sự chú ý khi tua nhanh, người xem có thể thấy được sự thay đổi của dải quang phổ từ đỏ tía chuyển sang màu xanh ngọc bích. Vào Chủ nhật, Văn phòng Met của Vương quốc Anh đã đăng trên Twitter thông báo về hiện tượng quang phổ có thể được nhìn thấy từ miền Trung và miền Nam đất nước, nơi bầu trời quang đãng và dự báo hiện tượng có thể tiếp tục kéo dài đến hết ngày thứ Hai. Hiện tượng cực quang xảy ra do sự va chạm của các hạt trong gió, mặt trời và bầu khí quyển, thường xuất hiện ở các khu vực vĩ độ thấp và ít bị ô nhiễm ánh sáng. Các nước Canada, Na Uy, Thụy Điển, Phần Lan, New Zealand là những nơi thường xuyên xuất hiện cực quang. Những hình ảnh rực rỡ về dải sáng cực quang trên bầu trời nước Anh vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.